Thỏ đi chơi, nhặt được khẩu súng, thích quá cầm súng chạy ra rừng chơi. Trên đường đi, họ gặp gấu đang trèo cây lấy mật. Gấu, xuống đây ta bảo. Không xuống, không xuống ta bắn. Thỏ giơ súng nhắm vào đầu gấu. Nhìn thấy súng, gấu sợ quá, vội tụt xuống. Thỏ sướng quá dọa tiếp. Gấu, ngồi vào gốc cây. Không ngồi, không ngồi ta bắn. Gấu ngoan ngoãn ngồi vào gốc cây. Gấu, ị đi. Tao không ị, không ị ta bắn. Gấu dặn mãi mới ra được mấy cục tròn tròn. Gấu, ăn đi. Không ăn, không ăn ta bắn. Gấu không nhịn được nữa thét lên. Bắn mẹ mày đi. Thỏ bóp cò. Cạch. Súng không có đạn. Gấu ơi, cái gì? Để đấy tao ăn. Hai con cua nói chuyện với nhau. Mày đi xem phim với tao không? Phim gì thế? Phim kinh dị. Ok, thế xem mà dạo nào thế? Thì ở quán bún riêu đầu ngõ ấy.